với cuộc sống của chúng ta mà không có tình yêu chắc hẳn mặt trời sẽ tắt. Bởi tình yêu là chân lý, là lẽ sống của mọi thế hệ và mọi thời đại. Chính thế từ ngàn xưa cho đến bây giờ và mãi đến ngàn sau, tình yêu luôn là một câu chuyện dài với nhiều cung bậc cảm xúc khác nhau, nhưng cùng chung một quan điểm rằng thì các cặp đôi yêu họ yêu nhau thì họ vẫn cùng nhau vượt qua mọi sóng gió khó khăn của cuộc sống để xây dựng niềm tổ ấm hạnh phúc trăm năm của mình. Và đúng là trăm hạt mưa rơi không có hạt nào rơi nhầm chỗ, và chúng ta sống ở đất nước trăm triệu dân này được đến với nhau, được quen nhau, và đến với nhau ngày hôm nay đó chính là một định mệnh. Và cô dâu của chú rể của chúng ta đã trải qua một tình yêu thật là lãng mạn. Hai bạn đã về nhà thưa với mẹ cha, và niềm vui được tình yêu được nhân đôi khi đã được hai bên bố mẹ gia đình đồng ý chấp thuận cho hai bạn, và đó cũng chính là lý do để chúng ta có mặt tại nơi đây. Và quý vị ơi, quý vị có thể vui lòng cho cô dâu chú rể của chúng ta nhân vật chính đẹp nhất, rạng rỡ nhất buổi trưa ngày hôm nay, đó cũng chính là lý do để chúng ta có mặt tại đây. Một tràng pháo tay được không ạ? Và kính thưa quý vị, như vậy là những nhân vật nhất quan trọng nhất của chúng ta ngày hôm nay đều đã có mặt đầy đủ. Chúng tôi xin tuyên bố lễ tân hôn của chú rể Hoàng Hiệp và cô dâu Hằng Ngân chính thức được bắt đầu. Cả nhà cho xin một cái nhá, nhìn lên nhé. Kính thưa các quý vị quan khách có mặt tại buổi lễ thành hôn ngày hôm nay. Sau đây, hôm nay được sự đồng ý của hai bên gia đình cũng như là cô dâu và chú rể cho phép chị Hải theo lời quán nói với quý vị. Kính thưa quý vị, hôm nay gia đình của chúng tôi rất là vinh dự và hạnh phúc khi được quý vị đã có chút thời gian vàng ngọc của mình đến dự lễ thành hôn cùng cô dâu và chú rể trong buổi trưa ngày hôm nay. Xin lời chúc tới quý vị lời chúc sức khỏe, thành đạt, hạnh phúc. Chúc cho quý vị có một buổi trưa thật tràn đầy được niềm vui và ngon miệng. Xin cảm ơn quý vị. Khởi trò chiếc bờ, chiếc mè, chiếc sung vì đồng hà sườn. Một đi cờ với ra cả ai và hát sáo này mười đi đất chẳng, mười chẹp bên ngăn. Mưa sai chẳng kép ba, mưa quả chẳng hạ này. Chẳng kép phát kép đó, kép phát kép hòm. Bao giờ khi đến con ở sở lòng giàu vì người phổ bia cần mấy. Cú giờ tàn ai và hạ áo mấy hận bàn phương sòng bản giảm ai. Sòng huyện giảm xã bác kém tòm hòm buồn. Xung khỏi mồ bố mi sẵn ấn sơ lại. Sở chúc hợp bình đẳng hơn thì sẵn đi này, cày sẵn đi biển. Chùa thương nó bị loạn xảy. Giờ kỳ này tôi đang áo chồng con nó bình đẳng hơn ơi. Và sau đây cô dâu chú rể sẽ cùng đón nhận những món quà. Và món quà đầu tiên chúng tôi xin mời bố mẹ của chú rể ạ. Vâng, xin mời hai bác trao quà cho cô dâu và chú rể ạ. Kính thưa quý vị, từ khi đối với người làm cha làm mẹ, từ khi nghe tiếng khóc đứa con mình chào đời để dạy cho con những bước đi đầu tiên của cuộc đời, học ăn, học nói, học gói, học mở. Và năm tháng đã qua đi, những đứa con bé nhỏ ở đấy giờ họ đã trưởng thành. Và niềm hạnh phúc lớn nhất của những người làm cha làm mẹ chính là các con của mình đã tìm được ở bến duyên hạnh phúc trong năm của mình. Và những món quà đến từ bố mẹ của chú rể theo lời nói, theo lời chúc cho hai con trăm năm tình viên mãn, bạc đầu nghĩa phu thê. Và kính thưa quý vị, món quà thứ hai chúng tôi xin mời món quà của cô Ngân ạ. Vâng, kính thưa quý vị, cô Ngân chính là em và của chú rể ạ. Xin mời em có tặng quà của chú rể ạ. Vâng, kính thưa quý vị, cô Ngân có một món quà rất là ý nghĩa để tặng cho anh trai với cả chị dâu của mình. Theo lời muốn nói, chúc cho anh chị trăm năm tình viên mãn, bắt đầu nghĩa phu thê. Vâng, một lần nữa xin thay lời cho cô dâu và chú rể xin cảm ơn món quà đến từ cô Ngân rất là nhiều. Và món quà tiếp theo
Chúng tôi xin mời gia đình ông bà Đại Tiên ạ. Vâng, xin mời ông bà Đại Tiên sân khấu để tặng quà cho cô dâu và chú rể ạ. Xin mời ạ. Vâng, thưa quý vị, ông bà Đại Tiên có bó hoa rất là đẹp và rất là giá trị để dâng lên chúc mừng hạnh phúc, chúc cho hai cháu trăm năm tình viên mãn và đời nghĩa phu thê. Và món quà tiếp theo, chúng tôi xin mời gia đình ông bà In Xếp ạ. Vâng, xin mời gia đình ông bà In Xếp vào sân khấu tặng quà cho cô dâu và chú rể ạ. Chúng tôi xin mời gia đình ông bà In Xếp ạ. Vâng, trước khi trao đổi món quà đến từ gia đình ông bà In Xếp, xin mời gia đình ông bà Hoài Diện ạ. Đến sân khấu để tặng quà cho cô dâu, quý vị ạ, xin mời ạ. Vâng, thưa quý vị, Duy Hải thấy là cũng là một bó hoa rất là đẹp và rất là giá trị để tặng cho cô dâu và chú rể. Và món quà tiếp theo là đến từ ông bà In Xếp. Vâng, một lần nữa xin thay lời cho cô dâu và chú rể xin cảm ơn cái món quà đến từ gia đình các ông bà rất là nhiều. Và món quà tiếp theo, chúng tôi xin mời gia đình Đậu Ngọc Tía ạ. Vâng, xin mời gia đình Đậu Ngọc Tía đến sân khấu để tặng quà cho cô dâu chị ạ. Xin mời gia đình Đậu Ngọc Tía đến sân khấu tặng quà cho cô dâu và chú rể ạ. Vâng, Duy Hải cũng đang thấy là một bó hoa rất là giá trị để dâng lên tặng cho cô dâu và chú rể nhân ngày vui trăm năm hạnh phúc ngày hôm nay. Vâng, xin thay lời cho cô dâu và chú rể xin cảm ơn món quà đến từ ông bà rất là nhiều. Và món quà tiếp theo chúng tôi xin mời cô Xuân ạ. Vâng, xin mời cô Xuân lên sân khấu để tặng quà cho cô dâu và chú rể ạ. Xin mời em ạ. Vâng, thưa quý vị, cô Xuân có bó hoa rất là đẹp, rất là giá trị để tặng cho cô dâu và chú rể, chúc cho anh chị trăm năm tình viên mãn ban đầu nghĩa phu thê. Và xin cảm ơn món quà của Xuân rất nhiều. Và món quà tiếp theo chúng tôi xin mời gia đình ông bà Thanh Hoa. Vâng, xin mời gia đình ông bà lên sân khấu tặng quà. Và quý vị ơi, thì nói là hôm nay cô dâu của chú rể của tôi nhận rất là nhiều món quà đúng không ạ? Và để chúc mừng món quà đó, quý vị có thể vui lòng nổi một tràng pháo tay thật to không quý vị ơi? Thưa quý vị, ngay sau đây chúng ta sẽ chuẩn bị đến nghi lễ đẹp nhất, hạnh phúc nhất của cô dâu quý vị trong buổi trưa hôm nay chính là giây phút mà cô dâu và chú rể sẽ cùng cùng rượu. Thì chúng ta xong rượu tình yêu đầu tiên. Xin mời ạ. Chúng ta quý vị nhân cái chén rượu đèn, nhịp chung thất miệng mà lòng đã say, nhân cái chén rượu say, nhịp xin uống bạn để say say suốt đời. Chúng ta bình rượu là một có sự đậm cháy ân ái của tình yêu. Những dòng rượu đặc chảy được cuốn nước và bật ngọt, nó để tới cho tình yêu hơn tươi nắng, bật ngọt để bắt đầu với hương vị cuộc sống sau này. Đúng là rượu hồng kết nghĩa phu thê, tình cha đồng thắm ruột về với nhau, cùng chung bước đến mai sau, thủy chung chung thủy sắc màu tình yêu. Cô dâu của chú rể của chúng ta đang rót những ly rượu tình yêu và thay mặt cho quý vị quan khách đang có mặt ở buổi lễ thành hôn ngày hôm nay, xin chúc cho hai em trăm năm tình viên mãn và đời nghĩa phu thê. Kính thưa quý vị, cô dâu chú rể của chúng ta có được hạnh phúc như ngày hôm nay đó chính là nhờ công lao dưỡng dục sinh thành của những người làm cha làm mẹ. Và trong ngày vui trăm năm này, cô dâu chú rể sẽ có những chén rượu đẹp nhất, hạnh phúc nhất để thay lời cảm ơn, lời lòng biết ơn của những người sinh thành đã sinh ra cô dâu và chú rể. Sau đây xin mời cô dâu hãy cầm 2 ly rượu để cho gần bên bố mẹ chồng của cô dâu và chú rể cầm 2 rượu dâng ra bố mẹ rượu của chú rể ạ. Thưa quý vị, chú chung là đời phần cha, chú mẹ phần hiếu, đời ta chú tình. Hôm nay xuân họp chúc mai tình trong một khắc ghé dài trăm năm, cùng chung bước đến mai sau, cùng chung chung thủy sát màu yêu. Vâng, chúng ta chuẩn bị xem đang chứng kiến nghi lễ uống rượu giao đôi tình yêu của cô dâu và chú rể ngày hôm nay.
Và sau đây xin mời hai gia đình của chúng ta hãy sát lại gần nhau hơn, chạm chén chén ly rượu về mừng hạnh phúc ngày hôm nay. Bắt đầu từ giây phút này, hai bên gia đình của chúng ta sẽ là một nhà, và chúc cho hai bên gia đình của chúng ta đã có thêm được thành viên mới của trong đời của mình. Chúc cho tình yêu của chúng ta ngày một gắn kết cao sơn.
tay của quý vị rất đẹp.